Nữ diễn viên Ngọc Huyền cô em út Vân Vân của Thương Ngày Nắng Về vừa gây xao xuyến cho fan khi chia sẻ loạt hình ảnh ngọt ngào, mong manh đẹp tựa nàng thơ. Trong loạt ảnh, Ngọc Huyền diện chiếc váy trắng cổ vuông ngọt ngào. Nữ diễn viên tạo dáng dưới nắng, còn cố tình buông lơi vai áo để lộ làn da trắng ngần. Nhiều fan nhận xét Ngọc Huyền trông như một nàng công chúa sớm mai, đẹp tinh khôi, gây thương nhớ. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn cùng thông tin 24 giờ. Đừng quên nhấn like, subscribe ủng hộ. Cảm ơn.